Cho đến nay, dù đã 26 năm trôi qua nhưng người Nhật vẫn không thể quên nỗi đau ở Doha. Với họ, vết thương ấy không bao giờ liền da và sẽ nhói lên mỗi khi nhớ về. Đó là ngày 28 tháng 10 năm 1993, lúc 17 giờ 59 phút và 90 phút chính thức của trận đấu giữa Nhật Bản, Iraq đã kết thúc. Với tỷ số hiện là 2-1, Hajime Moriyasu, với vai trò tiền vệ, bắt đầu nghĩ về viễn cảnh sẽ chơi tại World Cup 1994 vào năm sau. Không chỉ Moriyasu, các đồng đội cũng như hàng triệu người dân Nhật Bản đều lân lân sung sướng khi lần đầu tiên trong lịch sử, Nhật Bản được tham dự World Cup. Nhưng trận đấu vẫn còn tiếp diễn. Phút 90+1, một cầu thủ Iraq nỗ lực đi bóng bên cánh phải và tạt vào vòng cấm Nhật Bản. Moriyasu nhảy lên nhưng không với tới. Và khi ngoái lại phía sau, ông đã thấy bóng từ cái đầu của Jaffa Omran Saman bay vòng vào lưới. Trong khoảnh khắc, Moriyasu thấy đất dưới chân sụp đổ và gục xuống khóc nấc lên. Những người khác, giống như con robot đột nhiên bị rút mất pin, lần lượt ngã ra và nước mắt đầm đìa trên khuôn mặt. Nhật Bản, đất nước vốn yêu thích sumo và bóng chày, nay mới tìm thấy tình yêu với bóng đá đã phải nhận kết cục nghiệt ngã, để rồi chìm trong đau thương. Họ gọi những gì xảy ra là bi kịch Doha. Huấn luyện viên Hang Seo-ok bị sa thải ngay sau khi trở về. Còn các cầu thủ cũng không thể gượng dậy. Hầu hết đều nói lời từ giã đội tuyển quốc gia trước năm 1998, bao gồm cả Moriyasu. Chuyển sang nghiệp huấn luyện viên, Moriyasu từng dẫn dắt điện thoại trẻ Nhật Bản tham dự giải trẻ, sau này gọi U19, châu Á 2006 và U20 World Cup 2007. Ở giải trẻ châu Á 2006, Nhật đánh bại Saudi Arabia và Hàn Quốc để có mặt chung kết, sau đó gây sốc khi thua Triều Tiên, đối thủ mà họ đã thắng 2-0 ở vòng bảng. Moriyasu vẫn tại vị sau thất bại và có cơ hội gây ấn tượng vào năm 2007 tại vòng chung kết U20 World Cup. Thế nhưng thật không may, đó lại là một thảm họa khác. Thật ra người Nhật không quá kỳ vọng đội U20 của họ sẽ tiến xa và có thể chấp nhận việc bị loại ở vòng mùng 1 tháng 8. Song thật khó để tiêu hóa cái cách mà thầy trò Moriyasu rời giải đấu. Trong trận đấu với CHZ, Nhật dẫn trước 2-0 ở phút 47. Nhưng cũng tương tự bi kịch Doha, họ không thể giữ vững lợi thế, nhận 2 bàn thua trống vánh chỉ trong vòng 3 phút, từ 74 đến 77, cuối cùng gục ngã sau loạt luân lưu. Là huấn luyện viên ở cấp độ câu lạc bộ, Moriyasu đã rất thành công với Sandet Hiroshima, biến đội bóng này thành một thế lực ở J-League với 3 chức vô địch quốc gia. Nhưng với các đội tuyển Nhật, ông hiếm khi được nếm hương vị ngọt ngào. Moriyasu quay trở lại đội tuyển quốc gia với vai trò trợ lý của huấn luyện viên trưởng Akira Nishino ngay trước thềm World Cup 2018. Chiến dịch đó một lần nữa kết thúc theo kịch bản quen thuộc với riêng Moriyasu. Nhật vào vòng mùng 1 tháng 8, dẫn trước bị tới 2-0 nhưng lại thua ngược 2-3. Thất bại này dẫn tới một cuộc cách mạng mạnh mẽ và Moriyasu bất ngờ được bổ nhiệm là huấn luyện viên chính thức của đội tuyển quốc gia hồi tháng 7 năm ngoái. Nhưng trước khi bắt tay vào công cuộc chuẩn bị cho ASEAN Cup 2019, chiến lược gia 50 tuổi vẫn cùng U23 Nhật Bản tham dự 2 giải đấu, U23 châu Á và ASEAN trong năm 2018. Bạn hẳn không có đoán chuyện gì đã xảy ra. Vòng chung kết U23 châu Á, Nhật bị loại ở tứ kết sau thất bại thảm khốc 0-4 trước Uzbekistan. Đội sau này đã lên ngôi vô địch sau 120 phút trầy da tróc vẫy với Việt Nam của huấn luyện viên Park Hang-seo. Đến ASEAN, họ bất ngờ bị Việt Nam đánh bại 0-1 ở vòng bảng và hoàn toàn tâm phục khẩu phục. Tuy cuối cùng Nhật cũng vào đến chung kết, song đối thủ Hàn Quốc lại xuất sắc hơn để Moriyasu tiếp tục trắng tay khi gắn mình với các đội tuyển quốc gia.
Huấn luyện viên Park Hang-seo đối đầu với Hàn Quốc ở chung kết ASEAN Cup là giấc mơ. Lưu ý rằng ASEAN 2018 không phải lần đầu Mori Yasu cúi đầu đau khổ trong sự vui mừng của người Hàn Quốc. Trở lại với năm 1993, nếu như Nhật gọi đó là bi kịch Doha thì Hàn Quốc lại đặt cho nó cái tên phép màu Doha, bởi nhờ Nhật chỉ có một điểm họ mới có vé tới World Cup 1994. Vào 17 giờ thứ Năm, huấn luyện viên Park Hang-seo sẽ cùng Điện thoại Việt Nam đối đầu với Nhật Bản tại tứ kết ASEAN Cup 2019. Bạn có tin rằng đó sẽ là bi kịch khác cho Mori Yasu và chiến lược gia người Hàn Quốc cùng các chàng trai áo đỏ tạo nên phép màu? Tôi thì rất tin.